con trai của Triệu Lệ Dĩnh nói trên VTV. Con mong mẹ sẽ hạnh phúc dù ở bên ai, làm Phùng Thiệu Phong khóc nức nở. Con trai của Triệu Lệ Dĩnh trên sân khấu nói với giọng nói trẻ con nhưng kiên định, mẹ ơi, dù ở bên ai, mẹ cũng phải hạnh phúc. Khoảnh khắc đó, sự ngây thơ dưới ánh đèn sân khấu hòa quyện với những giọt nước mắt của Phong Thiếu Phong dưới khán giả, bộc lộ những mối quan tâm sâu sắc nhất của một gia đình đơn thân. Trẻ em hiểu tình yêu hơn chúng ta tưởng, chúng dùng ngôn ngữ đơn giản nhất để chạm đến những khát khao dịu dàng nhất trong thế giới. Người lớn, ánh đèn trong trường quay VTV hôm ấy không quá rực rỡ nhưng lại đủ sáng để soi rõ từng biểu cảm rất nhỏ trên gương mặt những người có mặt. Đó vốn chỉ là một chương trình trò chuyện gia đình nhẹ nhàng, nơi trẻ em được mời đến để nói về ước mơ, về tình yêu thương, về những điều các em mong muốn dành cho cha mẹ. Không ai ngờ rằng, giữa rất nhiều câu nói hồn nhiên và giản dị ấy, lại có một câu nói khiến cả trường quay rơi vào một khoảng lặng sâu đến vậy. Con trai của Triệu Lệ Dĩnh ngồi trên chiếc ghế nhỏ, hai chân chưa chạm hẳn xuống sàn. Cậu bé mặc áo sơ mi sáng màu, gương mặt tròn trịa, đôi mắt trong veo nhưng có nét trầm lắng khác với độ tuổi. Khi MC hỏi về điều ước lớn nhất dành cho mẹ, cậu không trả lời ngay. Cậu cúi đầu, suy nghĩ rất lâu, lâu đến mức cả trường quay dường như cũng nín thở theo. Rồi cậu ngẩng lên, giọng cậu không lớn, không run, nhưng rõ ràng và chậm rãi, từng chữ được phát âm cẩn thận như thể cậu đã nghĩ về câu nói này rất nhiều lần trước đó. Con mong mẹ sẽ hạnh phúc, dù ở bên ai. Chỉ một câu ngắn ngủi, không hoa mỹ, không bi kịch hóa, nhưng khoảnh khắc ấy, dường như thời gian trong trường quay chậm lại. Không khí vốn ấm áp bỗng trở nên đặc quánh, như thể mỗi người đều cần vài giây để hiểu hết ý nghĩa của lời nói ấy đến từ một đứa trẻ con quá nhỏ. Ở hàng ghế dành cho khách mời, Phùng Thiệu Phong ngồi lặng người. Ban đầu, anh còn chưa kịp phản ứng, ánh mắt anh hướng thẳng về phía con trai, như thể không tin rằng câu nói ấy vừa được thốt ra từ miệng đứa trẻ mình yêu thương nhất. Trong ánh mắt ấy có sự sững sờ, có cả tự hào, nhưng sâu hơn là một nỗi đau rất khó gọi tên. Khi câu nói được nhắc lại trên màn hình lớn phía sau, cảm xúc như vỡ ra thành từng mảnh. Phùng Thiệu Phong đưa tay lên che miệng, bờ vai anh khẽ run, không phải kiểu rơi nước mắt lặng lẽ, mà là sự nghẹn ngào không kìm được. Nước mắt anh rơi xuống rất nhanh, rất thật, không hề cố giấu trước ống kính. Cả trường quay im phăng phắc, không ai vỗ tay, không ai lên tiếng, MC cũng đứng yên, ánh mắt đỏ hoe, bởi tất cả đều hiểu rằng câu nói ấy không chỉ là lời chúc cho mẹ mà còn là sự chấp nhận rất sớm của một đứa trẻ đối với những điều không trọn vẹn trong gia đình mình. Phùng Thiệu Phong cúi đầu thật thấp, anh đưa tay lau nước mắt, nhưng càng lau, nước mắt lại càng rơi nhiều hơn. Đó không phải là nước mắt yếu đuối mà là nước mắt của một người cha nhận ra rằng con mình đã trưởng thành hơn rất nhiều so với tưởng tượng. Một đứa trẻ biết nghĩ cho mẹ, biết đặt hạnh phúc của mẹ lên trên mong muốn ích kỷ của bản thân và thậm chí đặt nó lên trên cả nỗi đau của người lớn. Triệu Lệ Dĩnh lúc ấy không có mặt trong trường quay nhưng hình ảnh của cô dường như hiện diện ở khắp nơi. Trong ánh mắt của con trai, trong tiếng nức nở của người đàn ông từng là chồng cô, trong sự im lặng của cả ekip chương trình, người ta không cần nghe cô nói gì cũng có thể cảm nhận được những năm tháng cô đã cố gắng để con hiểu rằng ly hôn không đồng nghĩa với mất mát yêu thương. MC phải mất vài giây rất lâu mới có thể tiếp tục chương trình. Khi anh nhẹ nhàng hỏi cậu bé vì sao lại nói như vậy, cậu chỉ mỉm cười rất nhỏ. Vì mẹ con đã vất vả rồi, con chỉ muốn mẹ vui. Câu trả lời ấy càng khiến không ít người phía dưới quay mặt đi, lặng lẽ lau nước mắt. Phùng Thiệu Phong ngẩng lên nhìn con trai, ánh mắt anh lúc này không còn chỉ là đau lòng, mà còn đầy biết ơn. Anh đứng dậy, bước đến ôm con vào lòng, cái ôm rất chặt, rất lâu, như thể sợ rằng nếu buông ra, tất cả cảm xúc vừa rồi sẽ không còn giữ được nữa. Tiếng nức nở của anh vang lên rõ ràng trong micro, không còn cách nào che giấu. Ba xin lỗi, anh chỉ nói được đến đó, rồi nghẹn lại. Xin lỗi vì không thể cho con một gia đình trọn vẹn. Xin lỗi vì để con phải trưởng thành sớm như vậy. Xin lỗi vì để con hiểu những điều mà lẽ ra chỉ người lớn mới nên đối diện. Cậu bé không nói gì, cậu chỉ đưa tay vỗ nhẹ lên lưng cha, động tác vụng về nhưng đầy an ủi. Một đứa trẻ đang an ủi người lớn, hình ảnh ấy khiến cả trường quay không còn ai giữ được bình tĩnh. Sau khi chương trình phát sóng, đoạn clip nhanh chóng lan truyền trên mạng, cộng đồng mạng tranh luận, chia sẻ, và rồi cùng lặng đi. Rất nhiều người nói rằng họ không khóc vì câu chuyện của người nổi tiếng, mà khóc vì nhìn thấy chính mình trong đó. Những đứa trẻ từng phải học cách chấp nhận, từng phải nói những câu rất trưởng thành để người lớn bớt đau. Câu nói, con mong mẹ sẽ hạnh phúc dù ở bên ai, trở thành một câu nói được nhắc lại rất nhiều, không phải vì gây sốc, mà vì quá thật. Nó không trách móc, không oán giận, chỉ có tình yêu thuần khiết và mong ước giản dị nhất, người mình yêu thương được hạnh phúc. Và trong khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong bật khóc trên sóng truyền hình, người ta chợt hiểu rằng có những vết thương không cần kể lể quá nhiều, chỉ cần một câu nói từ trẻ thơ cũng đủ khiến mọi lớp phòng vệ của người lớn sụp đổ hoàn toàn. Đêm hôm đó, rất nhiều khán giả tắt tivi trong im lặng, không ai nói gì, nhưng ai cũng mang theo một cảm xúc rất nặng trong lòng, bởi họ biết
có những gia đình không còn ở cùng nhau, nhưng tình yêu thì vẫn tồn tại dưới một hình thức khác, lặng lẽ hơn, đau hơn, nhưng cũng chân thành hơn bao giờ hết. Sáng hôm đó, tôi vẫn còn nửa tỉnh nửa mê thì điện thoại đột nhiên hiện lên một tin tức con trai của Triệu Lệ Dĩnh đã hét lên với khán giả trên sân khấu, mẹ ơi, dù ở bên ai, mẹ cũng phải hạnh phúc. Những lời này như một nhát búa giáng vào tôi. Bạn có thể tưởng tượng được không? Một hình dáng nhỏ bé như vậy, với giọng nói trẻ con, lại thốt ra một chân lý sâu sắc mà chỉ người lớn mới hiểu được. Cảnh tượng ấy dường như vẫn cứ hiện lên trong tâm trí tôi, ánh sáng chiếu rọi khuôn mặt bé nhỏ, ngây thơ của cậu bé. Bàn tay nhỏ bé hơi run rẩy cầm micro, đôi mắt sáng lấp lánh như những vì sao. Phân sao phân, ngồi trong khán giả, cúi đầu và lau nước mắt. Tôi biết đó không chỉ là cảm xúc bình thường, đó là một người đàn ông đã thấu hiểu điều gì đó ngay lập tức, và tình yêu của anh ấy đã sâu đậm hơn bao giờ hết. Phải nói rằng, từng lời đứa trẻ nói ra đều như một lưỡi dao sắc bén, đâm thẳng vào tim. Cậu bé còn nhỏ, nhưng đã hiểu được sức nặng của tình yêu. Cậu không nói ra thành lời, nhưng ánh mắt cậu đã bộc lộ sự dè dặt và kỳ vọng sâu sắc. Có lẽ cậu đã biết rằng hạnh phúc của mẹ không chỉ là những nụ cười mà cậu có thể nhìn thấy, mà còn là sự sẵn sàng dũng cảm chiến đấu vì hạnh phúc, ngay cả khi con đường đầy gian truân. Nghĩ về những điều nhỏ nhặt bình thường ấy, Phân sao Phân ngồi xổm xuống buộc dây giày, rồi cậu bé ngước lên và mỉm cười, bố ơi, con tự làm được. Nhưng khi cười, mắt cậu lại rưng rưng nước mắt. Khoảnh khắc ấy, tôi gần như đoán được rằng đứa trẻ này trưởng thành hơn chúng tôi rất nhiều. Nó hiểu trong lòng mình, mẹ muốn con hạnh phúc, nên con phải làm cho mẹ hạnh phúc. Bạn biết đấy, điều mà cha mẹ sợ nhất là nhìn thấy con cái mình bị oan ức và bất lực. Giống như đêm hôm đó, đứa trẻ nhà hàng xóm bị sốt 39 độ C, liên tục gọi, mẹ, thật sự rất đau lòng. Đứa bé nhỏ chỉ muốn một vòng tay ấm áp, một người mẹ thứ hai ở bên cạnh vượt qua những lúc khó khăn. Phụ nữ không bao giờ thiếu khát vọng về gia đình, dù đã kết hôn hay ly hôn, họ đều mong muốn tìm được một mái ấm. Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua nhiều sóng gió, bạn thấy đấy, cô ấy mạnh mẽ như núi. Nhưng khi con cô ấy nói những lời đó ngày hôm ấy, trái tim cô ấy mềm nhũn như bông. Ngay cả người phụ nữ mạnh mẽ nhất cũng có lúc trái tim mềm nhũn vì con cái mình. Có người nói phụ nữ ly hôn tự do và thoải mái hơn. Nhưng bạn có biết không, cái gọi là tự do chỉ là sự thay đổi trạng thái, nỗi khát khao trong lòng họ vẫn âm thầm tồn tại. Giữa đêm, bạn phải thức dậy và kéo chăn lên khi con bạn đạp tung chăn, khi cô giáo nói con bạn dạo này im lặng, nhìn thấy đôi mắt cô đơn của con khiến tim bạn đau nhói. Trong buổi sum họp Tết Nguyên đán, khi bạn thấy mọi người vẫy tay và nói, mau quay lại nhé, bạn chỉ có thể gượng cười. Ai có thể nói đây là tự do thực sự? Đơn giản là vì tất cả chúng ta đều đã học cách chịu đựng, mạnh mẽ đối mặt với nghịch cảnh, sống như những siêu anh hùng thầm lặng. Khi đứa trẻ ấy nói những lời đó trên sân khấu, thực chất nó đã dùng trái tim thuần khiết của mình để nói thay cho tất cả trẻ em đến từ gia đình đơn thân. Thân hình nhỏ bé của nó mang trong mình tình yêu thương vô bờ bến. Nó biết hạnh phúc của mẹ nên có sự hiện diện của nó, nhưng nó còn mong muốn hơn thế nữa là mẹ sẽ hạnh phúc, phải không? Giống như khi còn nhỏ, nó trốn trong tủ quần áo và lén gọi, mẹ ơi, tìm con đi, không phải để đùa giỡn, mà để khẳng định vị trí của mình trong trái tim mẹ. Trái tim trẻ thơ thật đơn giản, nhưng cũng nặng trĩu, chúng không đòi hỏi nhiều, chỉ cần một mái ấm áp. Trên đời này, dù thế nào đi nữa, gia đình vẫn là chỗ dựa vững chắc nhất. Ngày hôm đó, giọng nói nhỏ nhẹ cất lên, mẹ mong mẹ hạnh phúc, như dòng suối trong vát êm dịu và ấm áp. Điều đó khiến người ta chợt nhận ra rằng hạnh phúc thực ra rất giản dị, đó là có người giang tay giúp đỡ khi bạn gặp khó khăn, nói đừng sợ khi bạn cô đơn, và dành cho bạn một cái ôm ấm áp khi bạn buồn. Hy vọng Triệu Lệ Dĩnh và con của cô ấy có thể tiếp tục lan tỏa tình yêu thương này. Tôi hy vọng câu chuyện của họ không phải là một cuộc đấu tranh cô đơn, mà là một hành trình ấm áp. Họ chỉ là những người bình thường, nhưng họ đang nói với thế giới một cách chân thành nhất. Tình yêu không cần sự xa hoa hay bao bì cầu kỳ, chỉ cần niềm hạnh phúc thuần khiết trong trái tim chúng ta tích lũy từng chút một. Một ngày nào đó tất cả những đám mây đen sẽ tan biến và mặt trời sẽ lại chiếu sáng rực rỡ xuyên qua những đám mây. Khi một đứa trẻ nói, mẹ mong mẹ hạnh phúc, điều ẩn chứa đằng sau đó còn kiên cường, dũng cảm và ấm áp hơn chúng ta tưởng tượng rất nhiều. Tôi chân thành hy vọng rằng hạnh phúc sẽ tiếp tục, không bị thời gian phá vỡ và không bị hiện thực làm lu mờ. Sau khi chứng kiến cảnh tượng đó, tôi thầm hứa trong lòng rằng dù gặp bao nhiêu khó khăn, tôi cũng sẽ chúc phúc cho gia đình ấy và cầu chúc họ một chuyến đi an toàn và suôn sẻ. Tôi chỉ mong những lời nói ngây thơ ấy sẽ mãi mãi vang vọng trong không gian, không bao giờ để ánh sáng hạnh phúc mất đi sự ấm áp. Bạn và tôi cũng vậy, tất cả chúng ta đều khao khát cảm giác thuộc về, khao khát được yêu thương và hy vọng tình yêu luôn ở bên cạnh mình. Và giờ đây, cảnh tượng này bình dị nhưng phi thường, giống như một bài hát giản dị nhưng thể hiện trạng thái tâm hồn rộng lớn nhất, cần nhiều biểu hiện cảm xúc chân thành hơn để sưởi ấm mọi ngóc ngách và gieo mầm hạnh phúc một cách vững chắc và sâu sắc.